Mỹ triển khai xe tăng mạnh nhất thế giới đến Ukraine khi Nga đang chiếm lợi thế. Nga ra cảnh báo khi NATO cho phép Ukraine gia nhập liên minh. Ukraine chính thức được hợp tác với cơ quan mua sắm quốc phòng của NATO. Nga sắp ngưng hoạt động tàu chạy bằng năng lượng hạt nhân lớn nhất thế giới. Chuyên gia Mỹ đặt nghi vấn về việc chỉ huy kỳ cựu của hạm đội Thái Bình Dương Nga từ chức. Tổng thống Guatemala dự kiến đến thăm đảo Đài Loan. Theo Reuters, thống đốc Florida thay đổi chính sách khi ông Trump được cử tri ủng hộ trở lại. Ứng dụng tương tự như ChatGPT của Alphabet có tính năng viết mã lập trình. Cuộc thi Ocean Race đã có đội chiến thắng trong chặng đua tại Itajaí, Brazil. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình Thế giới hôm nay ngay sau đây. Quý vị đang quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 22 tháng 4. Mở đầu như thường lệ vẫn là những thông tin về cuộc chiến Nga-Ukraine. Thưa quý vị, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ ông Lloyd Austin hôm 20 tháng 4 cho biết Mỹ đang đẩy nhanh việc huấn luyện xe tăng Abrams cho các binh lính Ukraine trong bối cảnh Nga đang đạt được nhiều bước tiến ở thành phố chiến lược miền Đông là Bakhmut. Hồi tháng 1, Mỹ tuyên bố gửi 31 xe tăng M1 Abrams sau khi các đồng minh NATO là Đức, Canada, Ba Lan và Bồ Đào Nha thông báo sẽ viện trợ xe tăng Leopard cho Ukraine. Vào đầu tuần này, lãnh đạo nhóm Wagner của Nga, ông Yevgeny Prigozhin cho biết quân đội Nga đã chiếm 90% diện tích của Bakhmut. Trong khi đó, truyền thông nhà nước Nga trong những ngày gần đây cũng tuyên bố rằng xe tăng Leopard được cung cấp cho Ukraine không có tác dụng thực sự do không được kiểm tra trước khi gửi đến và đã được cất giữ trong nhà kho trong nhiều năm. Trong cuộc họp tại căn cứ không quân Ramstein, ông Austin cho biết Mỹ đang đẩy nhanh việc huấn luyện xe tăng Abrams cho binh lính Ukraine. Ông Austin nói, những chiếc M1 mà Ukraine dùng để huấn luyện sẽ đến Đức trong vài tuần tới. Tôi tin rằng thiết bị này cùng với quá trình huấn luyện đi kèm sẽ giúp lực lượng Ukraine có thể tiếp tục thành công trên chiến trường. Trong khi đó, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ, ông Mark Milley cũng cho biết, ông tin rằng M1 là xe tăng tốt nhất trên thế giới, nói rằng Ukraine trước tiên sẽ sử dụng xe tăng huấn luyện có khả năng phi chiến đấu để học cách bắn, điều khiển và bảo trì. Xe tăng thực chiến sẽ được gửi vào một ngày kế tiếp. Theo hãng tin AP, tất cả 31 xe tăng M1 Abrams sẽ đến khu vực huấn luyện Grafenwold ở Đức vào cuối tháng 5. Việc huấn luyện bắt đầu khoảng 2 tuần sau đó. Tổng thời gian đào tạo dự kiến kéo dài 10 tuần. Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Nga hôm 21 tháng 4 đã đưa ra cảnh báo trước những tuyên bố của NATO liên quan đến việc Ukraine gia nhập liên minh. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao bà Maria Zakharova cho biết, NATO đặt mục tiêu là đánh bại Nga ở Ukraine và để thúc đẩy Kiev, họ hứa rằng sẽ chấp nhận nước này gia nhập liên minh sau khi xung đột kết thúc. Tuyên bố của bà được đưa ra sau khi Tổng thư ký NATO, ông Jens Stoltenberg, đến thăm Kiev và hôm 20 tháng 4 nói rằng tương lai của Ukraine nằm tại NATO. Ông Stoltenberg cho biết ông đã thỏa thuận với Tổng thống Volodymyr Zelensky về sáng kiến hỗ trợ nhiều năm, đồng thời nói thêm việc này sẽ giúp Ukraine chuyển đổi các thiết bị và chiến thuật thời Liên Xô sao cho đáp ứng các tiêu chuẩn của NATO, cũng như đảm bảo khả năng tương tác đầy đủ với Liên minh. Chuyến thăm của ông Stoltenberg và những tuyên bố về việc Ukraine gia nhập NATO đã vấp phải sự phản đối từ Nga. Điện Kremlin hôm 20 tháng 4 cũng nhắc lại rằng ngăn chặn Kiev gia nhập NATO là một trong những mục tiêu chính của Nga. Bà Zakharova nói, những tuyên bố này là vô cùng thiển cận và hết sức nguy hiểm. Điều này có thể khiến hệ thống an ninh châu Âu bị sụp đổ. Ông Stoltenberg cũng tái khẳng định hôm 21 tháng 4 trong cuộc họp với các đồng minh tại căn cứ không quân Ramstein ở Đức rằng Ukraine sẽ tham gia Liên minh quân sự NATO. Ông nói với các phóng viên rằng tất cả các đồng minh NATO đều đã đồng ý rằng Ukraine nên là một thành viên. Cùng với đó, Đại sứ lưu động của Bộ Ngoại giao Nga, ông Grigori Markov đã lên tiếng cảnh báo có thể xảy ra một cuộc chạy đua vũ trang không thể kiểm soát, do đó chính quyền Moscow cần tăng cường tiềm lực của tên lửa chiến thuật. Ông Markov bình luận trên tờ International Affairs của Bộ Ngoại giao Nga rằng chúng ta đang đối mặt với một cuộc chạy đua vũ trang với những hậu quả khôn lường. Hàng chục tỷ đô la Mỹ đang được đầu tư vào cải tiến công nghệ tên lửa. Quá trình này sẽ ngày càng không thể kiểm soát. Theo ông Markov,
Moscow cần xây dựng lực lượng tên lửa chiến thuật hiệu quả và tăng cường kho dự trữ khí để đối phó với những thách thức có khả năng đe dọa an ninh nước Nga, bao gồm cả vùng lãnh thổ nước ngoài Kaliningrad. Ông Markov cho rằng Kaliningrad sẽ là nơi NATO tiến hành tấn công vào lãnh thổ Nga bằng vũ khí của Mỹ. Theo CNN, lãnh thổ cực Tây Kaliningrad của Nga là một nơi bị cô lập nhưng lại có vị trí chiến lược tại khu vực biển Baltic. Sau khi Nga tiến quân vào Ukraine, các chuyên gia quân sự đã lo ngại rằng Kaliningrad sẽ trở thành điểm nóng căng thẳng giữa Moscow và châu Âu, vì đây là vùng đất duy nhất của Nga được bao quanh bởi các quốc gia EU. Trong bài bình luận, ông Markov cho biết, một khi hiệp ước cắt giảm vũ khí hạt nhân New START hết hạn vào năm 2026, nó sẽ tạo ra một khoảng trống trong sự ổn định chiến lược. Sau cuộc gặp với Tổng thư ký NATO tại căn cứ không quân Ramstein ở Đức, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine, ông Oleksiy Ryabkov mới đây cho biết Ukraine đã được bật đèn xanh cho việc hợp tác chặt chẽ với cơ quan hỗ trợ và mua sắm của NATO, NSPA. Chia sẻ trên Twitter, ông Ryabkov cho biết, tôi rất vui khi Ukraine đã được bật đèn xanh để tiến hành hợp tác chặt chẽ với NSPA, cơ quan mua sắm của NATO. Cuộc họp tại Ramstein vào hôm 21 tháng 4 đã quy tụ các quan chức Ukraine và những người đồng cấp đến từ các quốc gia liên minh, được gọi chung là nhóm liên lạc quốc phòng Ukraine. Ông Ryabkov nói, chúng ta cần mua sắm quốc phòng để giành chiến thắng trong cuộc chiến và đạt hiệu quả trong tương lai. Ukraine đã đạt đến mức độ tương tác chưa từng có với NATO. Trên thực tế, chúng tôi đã trở thành một phần trong không gian an ninh của liên minh. Tôi hy vọng rằng điều này sẽ đẩy nhanh các quyết định liên quan đến việc hội nhập NATO của Ukraine. Nhận xét của ông Ryabkov được đưa ra sau phát biểu của ông Stoltenberg khi Tổng thư ký NATO tái khẳng định rằng Ukraine cuối cùng sẽ trở thành thành viên NATO. Thưa quý vị, Duracell, nhà sản xuất pin kiềm của Mỹ mới đây đã quyết định rời khỏi thị trường Nga và ngừng mọi hoạt động kinh doanh tại quốc gia này. Thông tin được tờ Mars của Nga trích dẫn thông báo của Duracell gửi đến các đối tác ở Nga. Theo nguồn tin, thương hiệu pin Duracell đưa ra quyết định trên sau khi nhà máy của hãng ở Bỉ ngừng phân phối sản phẩm cho chi nhánh tại Nga. Ba lãnh đạo công ty được cho là đã đơn phương chấm dứt tất cả hợp đồng hiện có, thanh lý hàng tồn kho, giải quyết các vấn đề nhân sự và gửi thư cho các đối tác để thông báo về việc ngừng hoạt động. Trong bức thư có chữ ký của giám đốc điều hành chi nhánh Duracell ở Nga, ông Yuri Korotayev có đoạn: Chúng tôi xin bày tỏ sự tiếc nuối sâu sắc khi thông báo rằng các cổ đông của công ty đã quyết định rời khỏi thị trường Nga và ngừng mọi hoạt động kinh doanh ở Duracell của Nga, theo luật pháp nước sở tại. Hãng pin kiềm của Mỹ đồng thời lưu ý họ sẽ đảm bảo hợp đồng với các đối tác ở Nga cho đến khi hết nguồn cung và có thể ngừng giao sản phẩm trong những tuần tới. Giám đốc chi nhánh Duracell ở Nga, ông Korotayev đã xác nhận tính xác thực của bức thư trên với hãng tin Preem, song từ chối cung cấp chi tiết về kế hoạch ngừng hoạt động của công ty. Vào tuần này, hãng thông tấn TASS đưa tin tàu chạy bằng năng lượng hạt nhân lớn nhất thế giới của Nga sẽ không được tiếp tục hoạt động do chi phí bảo dưỡng cũng như chi phí hiện đại hóa quá cao. Quyết định này là động thái mới nhất trong một loạt các động thái của Moscow nhằm cải tổ lực lượng hải quân của nước này, trong đó có tàu sân bay đô đốc Kuznetsov, vốn đã gặp sự cố và bốc cháy nhiều lần. Hải quân đã đóng một vai trò không thể thiếu trong cuộc chiến của Nga ở Ukraine. Một sự kiện đáng chú ý là vụ việc soái hạm Moscow của Nga đã bị đánh chìm vào tháng 4 năm ngoái. Dù chưa có thông báo chính thức, nhưng chiếc tàu chiến đấu Piotr Veliki chạy bằng năng lượng hạt nhân trên mặt nước duy nhất của Hải quân Nga dự kiến sẽ được thay thế bằng một tàu tuần dương khác là đô đốc Nakhimov, hiện đang trải qua quá trình thử nghiệm. Theo nguồn tin, hiện Hải quân đang chuẩn bị công tác hậu cần để cho ngưng hoạt động của tàu Piotr Veliki. Có vẻ như quá trình sửa chữa và hiện đại hóa tàu đô đốc Nakhimov cùng loại cho thấy việc này quá tốn kém. Tháng 8 năm ngoái, Piotr Veliki đã được triển khai trong cuộc tập trận hải quân của Nga ở Bắc Cực. Vào thời điểm đó, Bộ Quốc phòng Nga cho biết là một phần trong cuộc tập trận chung với các lực lượng tấn công hỗn hợp của hạm đội phương Bắc diễn ra ở vùng biển Barents. Soái hạm của hạm đội phương Bắc, tàu tuần dương tên lửa hạt nhân hạng nặng Piotr Veliki đã tiến hành tấn công tên lửa vào một mục tiêu ở quần đảo Novaya Zemlya. Trang tin Newsweek mới đây cho biết việc chỉ huy cử cựu của hạm đội Thái Bình Dương Nga là đô đốc Sergei Avakian từ chức đang làm dấy lên nhiều câu hỏi. Trước đó, vào hôm 20 tháng 4, đại diện của vùng Viễn Đông Nga cho biết ông Avakian đã từ chức chỉ huy. Thông tin này được đưa ra
một tuần sau khi Nga quyết định tiến hành các cuộc tập trận phóng tên lửa và phóng ngư lôi của hạm đội Thái Bình Dương. Ông Avakian đã giữ vị trí chỉ huy hạm đội Thái Bình Dương kể từ năm 2012. Hạm đội Thái Bình Dương của Nga cho biết hôm 20 tháng 4 rằng việc ông Avakian từ chức và chuyển sang vị trí khác là do ông đã qua độ tuổi thực hiện nghĩa vụ quân sự của Bộ Quốc phòng Nga, cụ thể là 65 tuổi. Tuy nhiên, Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW, một tổ chức tư vấn có trụ sở tại Mỹ, đánh giá rằng vị đô đốc này đã bị Điện Kremlin giáng chức trong bối cảnh Bộ Quốc phòng đang tiến hành kiểm tra khả năng sẵn sàng chiến đấu của hạm đội một cách bất ngờ. ISW cho biết không rõ vì sao một quan chức Điện Kremlin lại thông báo tái bổ nhiệm ông Avakian thay vì Bộ Quốc phòng. Một số tướng lĩnh Nga, bao gồm chỉ huy chiến trường hiện tại của Nga ở Ukraine và Tổng tham mưu trưởng quân đội là Valery Gerasimov và Tổng tư lệnh lực lượng bộ binh Oleg Sanyukov, vẫn còn phục vụ trong lực lượng vũ trang Nga dù đã bước sang tuổi 65. Theo nhóm chuyên gia cố vấn, việc ông Avakian bị cách chức có thể liên quan đến hoạt động kém hiệu quả của Bộ binh Hải quân hạm đội Thái Bình Dương, chẳng hạn như Lữ đoàn Bộ binh Hải quân 155 và 40 quanh khu vực Vuleda kể từ đầu năm nay. Theo Newsweek, Nga đã thất bại trong việc chiếm được thành phố khai thác than Vuleda ở vùng Donbass, phía đông Ukraine, sau trận chiến kéo dài 3 tuần vào đầu năm nay. Hôm 21 tháng 4, hãng thông tấn TASS trích dẫn một nguồn tin giấu tên cho biết, Đô đốc Viktor Lyina, người từng giữ chức chỉ huy hạm đội Baltic của Hải quân Nga, hiện đã được bổ nhiệm làm chỉ huy hạm đội Thái Bình Dương. Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nga Sergei Vershinin mới đây cho biết nước này đang chuẩn bị vận chuyển miễn phí 2 lô phân bón tới 2 quốc gia châu Phi là Kenya và Nigeria. Phát biểu trên sóng truyền hình Russia 24 TV, ông Vershinin thông tin thêm, cho đến nay một chuyến hàng 20.000 tấn phân bón của Nga đã lên đường tới Malawi và quá trình vận chuyển sẽ mất 6 tháng. Vị quan chức đồng thời lưu ý thêm rằng, việc xuất khẩu phân bón của Nga đang chịu nhiều sức ép bởi phương Tây. Trên thực tế, các hạn chế của phương Tây không nhắm trực tiếp đến thực phẩm và phân bón Nga, nhưng lại gây trở ngại về mặt tài chính, hậu cần, vận chuyển và bảo hiểm. Chẳng hạn, việc nhiều ngân hàng Nga bị loại khỏi hệ thống thanh toán SWIFT đã khiến quá trình thanh toán cho hàng xuất khẩu Nga trở nên khó khăn. Đây là bức tranh thực tế về những gì đang xảy ra. Thật không may, nhiều người đang cố che giấu nó. Thứ trưởng Vershinin của Nga nêu rõ. Tháng 9 năm ngoái, Tổng thống Vladimir Putin cho biết có tổng cộng 300.000 tấn phân bón của Nga đang mắc kẹt tại các cảng của EU do lệnh trừng phạt của phương Tây. Nhà lãnh đạo đồng thời tuyên bố sẵn sàng miễn phí số phân bón này cho các nước đang phát triển. Văn phòng của Tổng thống Guatemala Alejandro Giammattei cho biết vào hôm 21 tháng 4 rằng ông Giammattei sẽ thăm đảo Đài Loan từ ngày 24 cho đến 26 tháng 4. Chuyến đi được thực hiện sau chuyến thăm Guatemala trước đó của lãnh đạo Đài Loan, bà Thái Anh Văn. Theo văn phòng Tổng thống, phái đoàn Guatemala sẽ đến thăm một số công ty ở hòn đảo với hy vọng góp phần thúc đẩy cho việc mở rộng mô hình kinh doanh của Guatemala. Ông Giammattei dự kiến sẽ gặp gỡ các quan chức của đảo Đài Loan và sẽ tổ chức một hội nghị chung sau cuộc gặp với bà Thái. Bà Thái đã kết thúc chuyến đi tới Guatemala vào đầu tháng 4. Bà đã đề nghị hợp tác nhiều hơn với chính phủ của ông Giammattei, một trong số ít đồng minh còn lại của Đài Loan, sau khi nước láng giềng của Guatemala là Honduras đã cắt đứt quan hệ với Đài Bắc để ủng hộ Bắc Kinh vào tháng 3 năm nay. Hôm 19 tháng 4, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã lên tiếng cảnh báo Guatemala không được hỗ trợ các nỗ lực giành độc lập của Đài Loan. Tổng thống Mỹ Joe Biden vào hôm 21 tháng 4 đã ký một sắc lệnh hành pháp chỉ đạo cho mọi cơ quan liên bang của Mỹ nỗ lực hướng tới việc bảo vệ môi trường và cải thiện cuộc sống cho những cộng đồng dân cư bị ảnh hưởng nặng nề bởi ô nhiễm và biến đổi khí hậu. Lệnh này sẽ cho phép thành lập một văn phòng công lý môi trường mới trong Nhà Trắng để phối hợp toàn chính phủ thông báo các vấn đề liên quan đến ô nhiễm cho người dân. Vụ việc một chuyến tàu chở hàng ở Ohio bị trật bánh khiến hóa chất bị tràn ra vào tháng 2 vừa qua đã gây thiệt hại môi trường nặng nề. Ông Biden cho biết lệnh này sẽ tăng cường hoạt động nhằm bãi bỏ các chính sách kéo dài nhiều năm mang tính phân biệt đối xử đối với cộng đồng người da màu và các cộng đồng thiểu số khác. Ông cũng chỉ trích việc Đảng Cộng hòa muốn bãi bỏ các điều khoản ứng phó khí hậu trong đạo luật giảm lạm phát, khẳng định việc này sẽ gây ảnh hưởng đến công cuộc giảm ô nhiễm môi trường cũng như ảnh hưởng đến việc thúc đẩy năng lượng sạch. Nhà Trắng cũng cho biết các cộng đồng dân cư trên khắp đất nước chúng ta đã phải đối mặt và chịu ảnh hưởng do môi trường ô nhiễm độc hại, thiếu đầu tư vào cơ sở hạ tầng cũng như các dịch vụ quan trọng. Việc một số cộng đồng bị ảnh hưởng nặng nề bởi ô nhiễm môi trường cũng là do hậu quả của phân biệt chủng tộc.
Trên chính trường nước Mỹ, Thống đốc Florida Ron DeSantis mới đây đã tuyên bố ông sẽ xem xét lại dự luật kiểm soát liên quan đến Walt Disney và luật về bản dạng giới. Thông báo được ngôi sao đang lên của Đảng Cộng Hòa đưa ra giữa lúc các cuộc thăm dò cho thấy ông Trump nhận được nhiều sự ủng hộ trở lại. Tại buổi lễ kỷ niệm 50 năm thành lập Quỹ Di sản, một tổ chức tư vấn bảo thủ ở Washington, ông DeSantis đã phát biểu rằng Florida đã trở thành nơi ẩn náu cho những người chạy trốn các chính sách tai hại của chính quyền địa phương và phe cánh tả áp đặt. Ông nói thêm, chúng tôi tin rằng chính trị không phải là để giải trí, nó không phải là việc xây dựng thương hiệu trên mạng xã hội, mà là tạo ra kết quả. Theo Reuters, những lời này của Thống đốc Florida dường như ám chỉ đến cựu Tổng thống Donald Trump. Do đối đầu với hãng phim Walt Disney liên quan đến việc giám sát khu giải trí Disney World ở Florida, ông DeSantis đang có nguy cơ bị lu mờ trước ông Trump, khi cả hai được cho là sẽ cùng tranh vị trí đại diện Đảng Cộng Hòa ứng cử Tổng thống Mỹ năm 2024. Cuộc thăm dò gần đây của Reuters cho thấy ông Trump đã dẫn trước ông DeSantis với tỷ lệ 58% so với 21%. Trong khi đó, cuộc thăm dò của các đảng viên Cộng Hòa cũng thể hiện rằng cựu Tổng thống Trump đã vươn lên dẫn trước ông DeSantis. Theo Reuters, những phát biểu trái chiều về sự ủng hộ của Mỹ đối với Ukraine và việc đáp trả ông Trump đã khiến các đồng minh và nhà tài trợ lo ngại khả năng chiến thắng của Thống đốc Ron DeSantis. Tuy chưa chính thức tuyên bố tranh cử Tổng thống, nhưng ông Ron DeSantis sẽ thực hiện chuyến công du nước ngoài từ ngày 22 tháng 4 nhằm thể hiện chính sách đối ngoại của mình trước khi đưa ra thông báo chính thức. Với tư cách tham gia phái đoàn thương mại, ông DeSantis sẽ đến thăm Nhật Bản, Hàn Quốc, Israel và Vương quốc Anh. Công ty Alphabet của Google cho biết vào hôm 21 tháng 4 rằng công ty này sẽ cập nhật tính năng viết mã lập trình cho chatbot trí tuệ nhân tạo của riêng mình là Bard. Động thái này được đưa ra trong bối cảnh gã khổng lồ công nghệ này đang cố gắng bắt kịp cuộc đua phát triển nhanh về công nghệ trí tuệ nhân tạo. Tháng trước, Alphabet đã bắt đầu cho ra mắt Bard. Việc công ty OpenAI do Microsoft tài trợ phát hành ChatGPT vào năm ngoái đã thúc đẩy một cuộc chạy đua trong lĩnh vực công nghệ AI. Google mô tả Bard là một công cụ thử nghiệm hỗ trợ bởi tính năng AI tổng quát, một dạng công nghệ dựa trên dữ liệu có sẵn để tạo ra nội dung. Theo Google, Bard có thể viết mã bằng 20 ngôn ngữ lập trình, bao gồm Java, C++ và Python, đồng thời có thể giúp khắc phục lỗi và phân tích mã cho người dùng. Công ty cho biết, Bard cũng có thể tối ưu mã hóa để làm cho mã nhanh hơn và hiệu quả hơn bằng những câu lệnh đơn giản. Hiện tại đã có một nhóm nhỏ người dùng có thể truy cập Bard. Họ có thể trò chuyện và đặt câu hỏi thay vì sử dụng công cụ tìm kiếm truyền thống của Google. Thưa quý vị, Hoàng tử Louis, con trai út của Thái tử William và Vương phi Kate sẽ đón sinh nhật lần thứ 5 vào Chủ nhật tuần này, 23 tháng 4. Đứa con thứ ba của nhà Cambridge đã chào đời lúc 11 giờ ngày 23 tháng 4 năm 2018 theo giờ địa phương tại Bệnh viện St. Mary, phía tây thủ đô London, với cân nặng 3,8 kg. Bệnh viện này là nơi hai anh chị của Louis là Hoàng tử George và công chúa Charlotte chào đời lần lượt vào năm 2013 và 2015. Hoàng tử bé Louis được Tổng giám mục Canterbury làm lễ rửa tội vào ngày 9 tháng 7 cùng năm trong một buổi lễ nhỏ riêng tư tại cung điện St. James. Hoàng tử Louis là chắt của cố nữ hoàng Elizabeth đệ nhị và hiện đứng thứ 4 trong danh sách thừa kế ngai vàng sau cha William và các anh chị George và Charlotte. Hôm 21 tháng 4, đội đua mang tên Giờ thứ 11 đã giành chiến thắng gay cấn trong cuộc đua tại cảng Itajaí, Brazil trước sự chiếm ưu thế từ đầu đến cuối chặng đua của đội Charlie Edwards. Đội đua Giờ thứ 11 đã đứng đầu trong loạt đua trong cảng Itajaí với 13 điểm. Chặng thứ 4 của cuộc đua đại dương sẽ bắt đầu vào ngày 23 tháng 4. Các đội đua sẽ xuất phát từ phía đông nam Brazil đến thành phố Newport của bang Rhode Island, bên bờ đông nước Mỹ. Trong giải đấu năm nay, cuộc đua đại dương sẽ là một trong những chặng đua vòng quanh thế giới và các vận động viên sẽ lái những chiếc thuyền đơn dài 18 mét. Cuộc thi có sự tham gia của các thủy thủ giỏi nhất thế giới đến từ 19 quốc gia. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.